Bạn có từng cảm thấy mình đang bận rộn cả ngày nhưng cuối ngày lại chẳng thực sự tiến triển? Hay từng giao một việc rất rõ nhưng người khác lại hiểu theo cách khác? Hoặc có khi bạn thấy người bên cạnh làm đúng nhưng lại không nói gì, rồi tự hỏi vì sao họ cứ dần dần tắt lửa. Tôi cũng từng như vậy, làm việc chăm chỉ, quản lý chỉnh chu nhưng vẫn thấy mình và team cứ trượt dần ra khỏi quỹ đạo và xa cách nhau. Cho đến khi tôi bắt đầu làm 3 điều đơn giản này. Mỗi điều chỉ mất 1 phút, nhưng đủ để giúp tôi không chỉ quản lý công việc tốt hơn mà còn hiểu chính mình và giữ được kết nối với những người tôi làm cùng. Tôi từng viết kế hoạch và hướng dẫn công việc dài đến vài trang, nhưng nhân viên vẫn hỏi lại, ý chị là em phải làm gì ạ? Tôi nhận ra không phải họ kém mà là tôi chưa rõ ràng. Kể từ đó, tôi rút mọi mục tiêu xuống chỉ một dòng trong 1 phút. Một dòng nói rõ mình cần làm gì, khi nào, để đạt được điều gì. Tôi cũng bắt đầu làm vậy với chính bản thân mình. Trước khi mở laptop, tôi tự hỏi việc gì hôm nay là quan trọng nhất. Làm xong việc này, mình có thấy tiến triển thêm không? 1 phút ngắn ngủi nhưng mang lại sự tỉnh táo cho cả ngày. Ngày xưa, tôi thường nghĩ khen nhiều quá người ta ỷ lại thì sao? Nhưng rồi tôi để ý thấy có những người làm đúng, làm tốt, lặng lẽ, rồi dần im lặng hơn và rời bỏ tổ chức. Không phải vì họ không đủ giỏi, mà vì họ không biết ai còn đang nhìn thấy nỗ lực của họ nữa không. 1 phút để nói, anh thấy cách em xử lý khách hàng vừa rồi rất tinh tế, hoặc chị rất trân trọng việc em đã ở lại để hỗ trợ nhóm. Một câu, đúng lúc, cụ thể, thật lòng. Không phải để khen mà để giữ lửa. Vì ai cũng cần được thấy rằng việc mình làm có giá trị. Đừng chờ đến cuối năm, đừng chờ tới buổi review KPI. Khi thấy điều gì đúng, hãy công nhận ngay, kịp thời, cụ thể, chân thành. Tôi từng sợ phải nói điều chưa tốt. Tôi sợ làm tổn thương một mối quan hệ. Nhưng rồi tôi hiểu, khi bạn không nói ra, người ta không có cơ hội sửa, và bạn cũng đang từ chối quyền được phát triển của họ. Giờ thì khi góp ý, tôi dành 1 phút, thật sự nhìn vào mắt họ và nói, chị thấy lần này em làm chưa đúng với năng lực của chính em, nhưng chị tin em rút kinh nghiệm nhanh và sẽ làm tốt hơn. Nhắc nhở không phải là thể hiện quyền lực, đó là sự cam kết cùng phát triển. Vì nếu bạn nói với lòng tin và sự chân thành, người nghe sẽ cảm nhận được điều đó. Từ ngày làm 3 điều nhỏ mỗi ngày này, tôi không chỉ thấy team mình gắn bó hơn, rõ ràng hơn, mà chính tôi cũng thấy nhẹ nhàng hơn khi quản lý, thấy có định hướng hơn trong công việc và kết nối hơn với chính bản thân. Hôm nay, tôi vẫn đang hỏi 3 câu vào cuối ngày. Mình đã rõ ràng chưa? Mình đã công nhận điều gì đúng chưa? Mình đã nhắc nhở với sự tin tưởng chưa? Chỉ 1 phút mỗi việc, nhưng những điều đơn giản nhất luôn bền nhất. Nếu bạn không biết bắt đầu từ đâu, đây là công thức tôi vẫn dùng mỗi ngày. 1. Một mục tiêu rõ ràng cho hôm nay. Một lời khen cụ thể cho người khác. Một điều cần chỉnh với thái độ xây dựng. Viết ra giấy, hoặc tự nhủ, hoặc gửi đi tin nhắn. Lặp lại mỗi ngày, bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy công việc trở nên rõ ràng, đội ngũ gắn kết hơn, và bản thân bạn cũng không còn bị công việc dẫn dắt, mà bắt đầu làm chủ hành trình của chính mình. Nếu bạn đang mệt mỏi vì quản lý một nhóm, hay đơn giản là quản lý chính công việc và cảm xúc của mình, hãy bắt đầu lại với 3 phút. 1 phút viết ra một mục tiêu rõ ràng. 1 phút gửi lời khen cụ thể chân thành. 1 phút góp ý ai đó với ánh mắt tôn trọng. Quản lý không cần dài dòng, chỉ cần đúng lúc. Và nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy ở lại. Mình là Terry, một quản lý nhân sự, từng học cách trưởng thành, từng bước chậm mà chắc. Mình sẽ tiếp tục kể những câu chuyện nghề, và nếu bạn muốn bước đi cùng mình, hãy nhấn follow nhé.